Hai cái chốt này không phải mình cầm mình giật ra nha, giật ra nó sẽ gãy luôn. Các bạn phải cầm, các bạn trượt ra phía sau rồi các bạn khéo léo các bạn kéo ra thì nó sẽ ổn hơn. Hi, I'm my friend. Welcome to Unbox and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Ha ha, hôm nay mình có cái hộp. Yeah. Bên này là của SX01, Blitz Jetwing của BMB và bên này là ZV02 của Zitoy. Hai cái em này cũng xuất hiện thời gian gần đây và nhất là em này nè. Thì hôm nay mình sẽ làm một cái video để review so sánh 19, 110 hai em với nhau để các bạn xem chi tiết nó như thế nào để có dễ dàng lựa chọn và đánh giá nhé. Trước khi mình unbox thì mình cũng đánh giá sơ một chút xíu về cái hộp. Cái hộp của BMB bên này thì mình thấy in cái giấy láng bình thường, cũng có một số thông tin thôi ha. Ở phía sau cũng vậy, cơ bản nó cũng không có cái gì là nhiều ha. Rồi, bên ZV02 thì cái hộp này được in cái giấy láng thì cảm giác có vẻ xịn sò hơn chút xíu. Tuy nhiên là cái hộp rất là đơn giản. Thì có một cái dòng chữ ZV02 ở phía dưới thì có cái chữ Flash. Phía bên này cũng vậy, rất là đơn giản, không có cái gì hết. Ngoài ra thì em ZV02 còn được đi kèm một cái hộp như thế này. Cái hộp này mình nghĩ là cái phần mặt nạ và cái phần cánh đó các bạn. Rồi, chỉ vậy thôi. Bây giờ mình sẽ unbox ngay nhé. Rồi bây giờ mình sẽ unbox em ZV02 nhé. Còn bạn nào muốn xem unbox lại em SX01 thì mình để link ở đây nha. Rồi bây giờ mình sẽ unbox trước cái hộp nhỏ này nè, xem có cái gì ha. Đây là cái mặt này các bạn. Ở đây mình có hai cái phần cánh này các bạn. Mình sẽ gỡ ra luôn nhé. Cái phần cánh này thì mình thấy làm cái nhựa nó mờ mờ cũng khá là đẹp ha. Đây là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Rồi, cái đây là cái phần đây là cái vali khi các bạn thấy ở bản tin đó, nó xách trên tay thì cái này nó sẽ thành cái bay luôn nha các bạn. Mình có một cái tay súng nè, và đây là các cái quả tên lửa nha. Ở đây cũng có một cái tờ giấy hướng dẫn ha, để mình xem. Hướng dẫn tất cả các cái bước luôn nha các bạn. Wow. Đây là em Blitz Jetwing ZV02, cầm khá là chắc chắn. Rồi cơ bản là như vậy nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha. Let's go. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em ZV02 và bỏ tất cả các cái part có trên cái hộp lên trên bàn nha các bạn. Thì bên tay trái mình đây là em SX01. Có hai cái phụ kiện đơn giản thôi, đó là hai cái phần tay thay thế. Thì khi em này mình unbox rồi nó cũng chưa ở cái dạng hoàn thiện. Tuy nhiên có một số cái bước để trở về cái dạng hoàn thiện như thế này. Các bạn có thể xem lại video mình để trên này nhé. Ngoài ra thì em này cũng vậy luôn, em ZV02 cũng y chang như vậy luôn, cũng chưa có ở dạng hoàn thiện. Thì các bạn thấy ở đây rất là nhiều cái part. Những cái part này thì cơ bản là chủ yếu gắn lên em này để trở về cái dạng hoàn thiện. Tuy nhiên mình thấy nó có hơn một số cái phụ kiện, đó là đây là cái phần bay nè. Đó, rồi nó cho mình thêm một số các cái mạch LED để gắn vào cái phần chân và một số cái quả tên lửa để gắn thêm. Ở đây mấy tên lửa nhỏ và một cái tên lửa lớn để gắn vào cái dạng ở máy bay nữa các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đi vào các cái bước để lắp ráp em này về dạng hoàn thiện nha. Đầu tiên các bạn bật cái phần này lên nha. Ở đây mình có một cái công tắc nhỏ như thế này. Các bạn để cái đầu thẳng nó hướng lên trên, rồi sau đó mình đưa vào phía bên trong này nhé. Sau khi lắp cái phần đó vào rồi thì ở đây có cái mặt này các bạn. Đó, các bạn lắp hai cái pin AG1 vào cho mình nha. Rồi sau đó các bạn để cái phần đen này nè hướng vào phía trong, rồi mình sẽ đưa vào trong nha. Sau đó là cái phần mặt này các bạn, mình sẽ đưa vào theo chiều này nha, là xong nha. Đẩy vào cho nó chặt chút xíu ha. Bây giờ mình sẽ thử LED nha. Đó, các bạn thấy không? Nó sáng rồi nè, rất là tốt luôn ha. Tiếp tục đến cái phần sau lưng thì các bạn để ý ở đây nó có hai cái lỗ nè. Các bạn nhìn nha, hai cái lỗ như thế này. Cái cánh này có một vị trí mình cần có chú ý ha. Đầu tiên nè, mình bật cái phần này ra nha. Đây, cái phần này mình sẽ bật nó ra trước nè. Đó, cho nó thẳng sát như thế này luôn nha các bạn. Ở đây nó có một cái trục
để nó xoay cái phần này. Thì các bạn nhớ nha, không phải là toàn bộ cái này xoay. Ở đây là cái trục cố định nè, cái phần này là cái phần cố định nè, và cái phần đây nè nó sẽ xoay. Thành thử các bạn khi các bạn xoay á, các bạn cầm cái phần này ha, rồi xoay nè, các bạn xoay nè, đó nó như thế này nha. Đó, các bạn nhìn không, các bạn nhìn thấy cái chuyển động của nó không? Đó, thì cái phần này là cái phần cố định. Nhiều bạn không biết á, cầm nguyên cái phần này cố gắng dùng lực xoay một cái gãy luôn. Đó, thành thử cái này các bạn lưu ý chút xíu nha. Mình xoay lên như thế này rất là an toàn nha. Đó, rồi cái board này của mình cũng sẽ đẩy xuống luôn. Mình gập cái này xuống nè, như thế này ha. Rồi bên này thì mình gập theo chiều bên này, mình đẩy nó xuống. Đó là nó hoàn thiện một cái phần cánh như thế này ha. Rồi, thì ở đây cũng có một cái lỗ nè. Các bạn dùng cái trái bơm này nè. Đó, các bạn gắn vào theo chiều này ha. Gắn chặt vào. Đó là nó sẽ xong. Rồi, tiếp tục ở đây nó có một cái vị trí chốt như thế này. Các bạn bật nó ra, mình sẽ gắn vào nha. Đó, nó rất là đơn giản luôn. Tương tự với cái cánh bên này ha, cũng làm như vậy luôn. Thì các bạn để ý một chút xíu cho mình. Ở đây nè, cái mắt gài chỗ này nè, thấy không? Rồi, mình sẽ đẩy nó qua ha. Mình sẽ đẩy nó qua, đúng như hồi nãy mình nói luôn. Đẩy cái phần này đi. Thì lúc này nè, các bạn để ý nha. Ở đây nó cũng có một cái vết lõm nè, như thế này ha. Nó sẽ đẩy vào cái chỗ G đây luôn. Đó, nó như vậy đó. Là nó sẽ chắc chắn luôn các bạn. Đó, rồi, xong tiếp tục mình làm các cái bước còn lại thôi. Và cũng xong với cái cánh bên này ha. Tiếp tục xuống phía dưới thì các bạn để ý ở sau nó có một cái vị trí như thế này ha. Mình đụng vô mình còn thấy cái vết dầu họ để lại cái gì nó bôi trơn cho đây nè. Rồi, ở đây cái khớp cầu thì mình chỉ cần việc ấn vào thôi là xong. Tương tự với bên này cũng vậy luôn nha. Đó là ráp được hai cái phần phía sau như thế này ha. Ngoài ra thì mình cũng có hai cái port như thế này nha các bạn. Thì hai cái port này á, mình có hai cái loại tên lửa. Đây, như thế này nè. Thì mình gắn vào cái nào cũng được ha. Nó có cái vị trí khe như thế này nè. Mình gắn vào như thế này ha. Một cái. Bên này cũng vậy luôn. Đó, các bạn đẩy một cái là nó vào luôn như thế này ha. Rồi sau đó mình sẽ cầm theo cái chiều này. Ở đây các bạn để ý có một cái vị trí nó nhô lên như thế này nè. Ở đây nè, nó có rất là nhiều cái khe. Đó, thì mình nghĩ là lắp một số cái khe ở trên á, để chút xíu nữa cái chân này nó gập thì nó sẽ không có ảnh hưởng tới phía trên nhiều nha các bạn. Đó, như thế này là xong một bên chân nha. Rồi, tương tự với bên này cũng y chang như vậy luôn. Ngoài ra thì chỗ cái động cơ đẩy này nè, bật nó ra như thế này ha. Bên trong này nó sẽ có một cái vị trí thì các bạn lắp hai cái mạch còn lại vào hai cái bên chân như thế này, cũng lắp pin AG1 nha các bạn. Thì ở đây mình đã lắp sẵn vào phía bên trong này rồi ha. Bây giờ để mình bật thử cái led này xem như thế nào ha. Lắp nó qua như thế này nè, rồi mình dùng cái nhíp mình ấn vào đây nè. Đó, các bạn thấy không? Và đây là cái dạng hoàn thiện của em SX01 và ZV02 nha các bạn. Trước khi mình review thì mình cũng muốn nói chút xíu về em Blitzwing này. Cái đồ chơi Blitzwing này được phát hành lần đầu tiên vào năm 1984 tại Nhật Bản. Và nó cũng thuộc dòng Diaclone của Takara và nó có cái tông màu xám và xanh lục. Sau đó thì được Hasbro mua bản quyền và sơn lại cái màu tím và màu nâu. Cái chi tiết này khá là đặc biệt. Nó làm mình nhớ đến một cái phiên bản DOS Blitzwing của Treasure, đó là cái bản vintage và được sơn cái màu tím và cái màu nâu. Cái lúc đầu tiên mình xem cái phiên bản này thì mình thấy cái này là ba màu hả ta, nhưng mà không phải. Sau khi mình tìm hiểu sâu vào thì mình biết Treasure đã sơn và kỷ niệm lại cái màu hồi đó của Hasbro đã sơn lại cho em Blitzwing này nha các bạn. Cái điều này là một cái điều khá là thú vị ha. Và cái em Blitzwing này là một em robot và cái dạng là triple tranger nha các bạn. Có nghĩa là nó có thể train qua hai cái dạng, đó là dạng máy bay chiến đấu và cái dạng xe tăng luôn. Và trong cái phim Bumblebee này nè, cái thiết kế của Blitzwing này là không giống bất cứ cái hóa thân nào trước đó của em Blitzwing nha. Và mình nói một chút xíu cái điều này rất là thú vị luôn. Ok, thì
trong cái phim Bumblebee đó thì mình thấy cái phim Bumblebee này nó chiều lòng cả hai phe, hai fan, đó là bên movie và cả bên hoạt hình luôn các bạn. Tại vì họ lấy những cái hình tượng thiết kế của hoạt hình và họ làm chi tiết lên để cho cái con robot, cái con Transformer nhìn nó thực và nó chi tiết hơn. Tuy nhiên cũng có một số cái Transformer là họ không có lấy giống theo. Ví dụ em Blitzwing này hoặc là em Bumblebee thì nó không có giống theo trong cái hoạt hình G1 nha các bạn. Thì mình nói một chút xíu, ở đây mình có làm một cái tool thì đơn giản lắm, các bạn chỉ cần giải nén cái file RAS mình để ở phía cái đường link bên dưới nè, các bạn tải về, các bạn giải nén ra, các bạn vào cái folder Choitin version 1, các bạn kích vào Choitin SE là nó sẽ chạy cái chương trình lên. Cái tool này thì cũng đơn giản thôi các bạn, mình liệt kê một số cái em Transformer xuất hiện trong 3 phút đầu ở cái phim Bumblebee đó các bạn. Thì bên trái là Autobot và bên phải là Decepticon nha. Ví dụ như em Blitzwing nè, các bạn kích vào thì các bạn sẽ có thể thấy được hai cái hình hai bên nè, một bên là hoạt hình và một bên là movie. Các bạn có thể thấy được cái sự giống và khác nhau hoặc có thể lấy cảm hứng hay không. Ví dụ như em Shockwave nè, em Shockwave thì giống nè ha. Còn bên này thì Bumblebee thì khác nè, Autobot, Optimus thì lại là giống nè. Ở đây thì dưới hai cái logo có cái chữ G1 và Movie thì các bạn kích vào, các bạn có thể thêm ảnh để các bạn có thể xem. Phía bên dưới cũng có cái nút chuyển đó, cơ bản là như vậy ha. Mình hy vọng là cái tool này có thể giúp các bạn tạo cảm hứng hơn trong quá trình chơi trend để có thể thấy được những cái phiên bản từ G1 mà họ phát triển lên Movie nó đẹp như thế nào ha. Còn bây giờ thì bắt đầu phần review nhé. Về cái cảm giác cầm nắm ban đầu thì SX01 cho mình cái cảm giác khá nhẹ và cầm hơi lỏng lẻo, các bạn xem nè. Đó, như thế này nè, đó, cầm lên nó gặp lại như thế này luôn nha. Đó. Và khi mới unbox ra thì nó có cái mùi nhựa nó hơi hôi nha các bạn. Cái nhựa này cảm giác nó bay cái mùi rất là khó chịu nha. Còn cái em ZV02 á thì cái cảm giác cầm nắm nó rất là chắc chắn luôn các bạn. Mình cầm mình lắc nó rất là chắc chắn luôn. Đây các bạn xem nè. Đó, nó cứng cáp, cầm nó cực kỳ tốt. Tuy nhiên có một cái điểm trong quá trình mình trải nghiệm mình cực kỳ khó chịu luôn, đó là hai cái phần cánh này. Hai phần cánh này rất là dễ rớt. Đó, các bạn xem nè, nó rớt đụi luôn. Nó không có chính chắc. Thì chút xíu mình sẽ phân tích về cái cơ chế tại sao cái cánh này nó bị như vậy nha. Bây giờ thì mình sẽ phân tích trước về hình dạng thiết kế bên ngoài, sau đó mình sẽ phân tích cái phần khớp nha các bạn. Về hình dáng thì tổng thể ZV02 nó cao hơn tầm 3cm so với SX01 và tạo cảm giác lực lưỡng hơn nha. Cơ bản hai phiên bản này cố gắng bám sát phim về tổng thể. Chút xíu nữa mình sẽ phân tích rất là sâu về chi tiết nhé. Về cái phần nhựa thì SX01 cho cái phần nhựa tương đối thôi, có chút cảm giác hơi dẻo một chút xíu ở một vài vị trí, nhất là phần nối cánh và một số cái part lẻ nha. Và nhựa ở em ZV02 thì cho mình cảm giác dày, cứng cáp, bề mặt mượt mà và mình thấy nó rất là chắc chắn nha các bạn. Về cái phần đầu, cả hai cái phiên bản đều là bám sát theo phim nha. Tỷ lệ có phần khác đôi chút, tuy nhiên ở phần mặt nạ có hai cái lỗ hút khói phần độc á thì bên ZV02 có tỷ lệ tốt hơn tại vì nó to hơn. Còn em SX01 nó bị nhỏ nha các bạn. Và cả hai đều có cái phần LED ở trên đây ha, mình bật lên cho các bạn xem. Và ở SX01 có một cái điểm hay hơn, đó là cái phần mặt nạ nè, có thể tháo rời ra được, lộ cái phần mặt người trong này và nó là giống như cái hoạt hình nha các bạn. Về thiết kế hai phần cánh thì SX01 rất sát phim về hình dạng nha các bạn. Phần bên trong cánh nó có hai cái chớp nhọn giống phim, còn ở ZV02 thì nó chỉ có một cái chớp thôi. Và trên cả hai phần cánh của hai phiên bản đều có chi tiết kẽ lằn chìm. Tuy nhiên ở S01 có cái hình ảnh in trên cánh. Đây các bạn xem bên phải và bên trái nó rất là sát phim luôn, mà ngay cả cái bản 3A mình cũng không có luôn. Tất nhiên ZV02 cũng không có. Phần cánh S01 thì được sơn battle nên mình thấy nó nhìn chân thật hơn. Nhưng hai cái quả bơm gắn trên cánh thì tỷ lệ của ZV02 nó bám sát phim hơn nha các bạn. Ở S01 hai cái trái bom này mình thấy nó hơi nhỏ. Tuy nhiên cái phần đuôi cánh thì ZV02 thì mình thấy nó bám phim tốt hơn luôn. Và ở S01 nó cho mình những cái trái hỏa tiễn nhỏ này nè, nhưng mà cái chi tiết này thì nó không có trong phim nha các bạn. Về tổng thể phần thân và ngực ở ZV02 cho cảm giác tỷ lệ bám phim hơn, cảm giác nó lực lưỡng, còn ở S01 thì nó vừa phải thôi. Tuy nhiên chi tiết của S01 mình thấy lại đẹp hơn rất là nhiều luôn. Nhất là phần kính máy bay, cái màu vàng đậm và các cái phần viền kính nó làm rất là chân thật, bám phim và đẹp hơn ở ZV02 nha các bạn. Và ở em ZV02 có một cái part ngực, nó là cái chi tiết kim loại và rất là chắc chắn luôn. Các chi tiết của S01 thì mình thấy nó rõ ràng hơn, còn ở ZV02 mình thấy nó quá là sạch sẽ nên chi tiết nó không có được bật lên nhiều. Và ngoài ra một số chi tiết in ở ZV02 in số 021, còn S01 in số 201 thì 201 là theo như trên phim và bám sát phim hơn nha các bạn. Tuy nhiên ở phần ngực
ZV-02 có một cái phần chi tiết tam giác đỏ nó lại sát phim hơn. Nhưng nếu xem kỹ thì ở S01 có in một chiếc máy bay, và theo trong phim á, thì mình thấy nó có hai chiếc máy bay nhỏ hơn. Nhưng ở MZV-02 thì không có một cái chi tiết máy bay nào hết. Và một điểm quan trọng về MZV-02 này mình muốn cảnh báo sớm cho các bạn. Thì các bạn để ý trên này khi các bạn trend đó, đây ở trên đây nó có hai cái chốt này không phải mình cầm mình giật ra nha, giật ra nó sẽ gãy luôn. Các bạn phải cầm, các bạn trượt ra phía sau rồi các bạn khéo léo các bạn kéo ra thì nó sẽ ổn hơn. Các bạn xem cơ chế mình để trên màn hình nhé, tại vì mình rất là sợ một số các bạn trend sớm nó sẽ làm gãy cái này thì rất là tiếc luôn nha. Ở trong phần nách của ZV-02 thì mình thấy cái chi tiết detail rất là đẹp mà X01 không có nha các bạn. Về thiết kế phần tay thì phần tay của ZV-02 có tỷ lệ bám phim tốt hơn và chi tiết cũng giống phim nhiều hơn. Nó có sự cân đối giữa phần tay phía trên và phía dưới. Ở S01 cái phần tay trên nó cảm giác hơi bé so với phần tay bên dưới, và chi tiết cái phần tay dưới màu xám thì mình thấy nó không có giống phim lắm. Tuy nhiên nhờ được sơn battle và chi tiết làm sắc bén nên nhìn nó hấp dẫn hơn ở ZV-02. Cái tay ZV-02 nó có phần tên lửa có thể giấu vào bên trong thì mình thấy đây là một cái thiết kế khá là hay luôn các bạn. Tiếp đến về chi tiết cái phần chân thì phần chân phía sau ZV-02 nó có hai cái phần váy, chi tiết này mình thấy giống với phiên bản 3A mà S01 không có nha các bạn. Về tổng thể tỷ lệ chân thì của ZV-02 đẹp hơn S01, tỷ lệ nó cân đối hơn giữa trên và dưới, và cái phần chân nó cho cảm giác gọn gàng, chi tiết bám sát phim và theo bản 3A nhiều hơn. Nhất là cái chi tiết phần chân nó có cái vạch và những cái chữ nó tạo hình cái phần giáp nó rất là tốt luôn. Và chi tiết ở trên đùi á thì ở S01 cái phần chân trên nó hơi nhỏ và cái phần chân dưới cái chi tiết nó không gọn và nó không bám sát phim lắm. Các cái port khá là lỏng lẻo và không có chặt nha, mình gắn rất là nhiều nó cũng không có chặt, nó cứ rớt ra hoài luôn. Bên chân ZV-02 thì có cái hỏa tiễn và được gắn led phát sáng nên cái phần chi tiết này nó bám sát phim hơn rất là nhiều luôn các bạn. Cái phần chân này ZV-02 làm rất là tốt. Về phần bàn chân của hai phiên bản cơ bản là bám sát phim, nhưng ở ZV-02 khoảng nó 70% là cái bàn chân được làm bằng kim loại nên nó rất là chắc chắn cho các bạn. Ở phía dưới này nè, toàn bộ là mình cầm nó cực kỳ chắc chắn luôn và giúp cho ZV-02 đứng tốt hơn. Còn ở S01 chỉ có một chút xíu cái phần lõi và nối cái phần gót bằng cái kim loại. Tuy nhiên cái thiết kế như thế này nó làm cho cái chân này nó không chắc chắn bằng, phải điều chỉnh mới đứng tốt được. Chút xíu nữa vào phần khớp mình sẽ phân tích sâu cái vị trí chỗ này nhé. Cơ bản thì vừa rồi mình đã phân tích về thiết kế hình dạng, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần khớp nha các bạn. Về phần cánh thì cả hai đều có thể đưa ra sau và đưa lên trước. Tuy nhiên ZV-02 rất là lỏng lẻo, trong quá trình review chỉ cần tác động lực thì cũng có thể rớt ra luôn nha các bạn. Còn SX01 thì có thể đưa lên cao và đưa xuống thấp như thế này. Về phần đầu thì cả hai con đều là khớp cầu và khá là chắc chắn nha các bạn. Có thể xoay được 360 độ và có thể xoay qua các cái hướng khác nhau. Và từ cái phần này thì mình có thể bô được những cái dáng và cái thần thái tốt hơn cho cả hai. Về cái phần đầu thì cả hai là tương đối như nhau nha các bạn. Ngoài ra thì còn có một cái phần khớp phụ có thể giúp cái đầu cúi tới trước hoặc ngửa ra sau một chút xíu. Về cái phần eo thì cả hai đều có thể xoay được 360 độ nha các bạn. Tuy nhiên là vì vướng cái giáp nên chỉ có thể lắc qua phải lắc qua trái như thế này thôi. Nhưng bên em ZV-02 thì cái phần khớp này nó chắc chắn hơn nhiều so với SX01 nha. Các bạn xem cái biên độ bên hông nè và cái phần vướng giáp nè. Đó, nó như thế này ha. Về cái phần giáp vai thì ZV-02 mình thấy nó khá là lỏng lẻo hơn so với SX01. SX01 thì nó chắc chắn hơn, nó có cái phần bật giáp lên. Ngoài ra các bạn để ý cái phần cánh nhọn phía trên nha, ZV-02 rất là lỏng lẻo luôn. Còn SX01 thì mình thấy có thể giữ được các cái vị trí luôn. Về cái phần khớp tay thì cả hai đều có thể xoay được 360 độ như các bạn. Đó, các bạn xem trên hai cái màn hình này ha. Tuy nhiên ở em ZV-02 thì cái khớp này nó chắc hơn rất là nhiều luôn. Còn em SX01 thì nó vẫn chắc nhưng mà nó không có chắc chắn bằng ZV-02 nha các bạn. Tiếp theo là cái phần biên độ giơ tay lên cao thì cả hai đều có thể đưa cái tay lên được 180 độ, đưa thẳng lên trên cao luôn nha các bạn. Tuy nhiên ở em ZV-02 thì chỉ là khớp thường thôi nhưng mà nó cũng rất là chắc chắn. Còn ở em SX01 thì cái này mình thấy là khớp nảy, và khớp nảy này nó cũng chắc chắn luôn nha. Cả hai rất là chắc chắn về cái phần tay này ha. Tiếp theo ở cái phần cánh tay bên trên thì cũng có một cái khớp cả hai đều có thể xoay được 360 độ. Ở em ZV-02 thì mình thấy là cái phần khớp này nó rất là chắc. Còn em SX01 mình thấy cũng chắc chắn nhưng mà nó không chắc chắn bằng nha. Ở phần cùi chỏ thì cả hai đều sử dụng cơ chế khớp đôi. Ở em ZV-02 thì là khớp bản lề đôi nha các bạn, và mình thấy nó rất là chắc chắn luôn. Còn ở em SX01 thì cái này là một cái khớp bản lề và một cái khớp nảy. Tuy nhiên nó cũng rất là chắc chắn. Cả hai đều gặp được rất là sâu và sát luôn nha các bạn. Tiếp theo là phần cánh tay bên dưới thì ở đây cả hai đều có một cái khớp để có thể xoay được 360 độ. Ở em ZV-02 thì mình thấy là cái khớp này nó rất là chắc luôn. Còn ở em SX01 cũng chắc chắn nhưng không chắc chắn bằng.
Tuy nhiên có một điều mình phải nói đến là tuy SX01 không bằng nhưng nó vẫn chắc chắn nha các bạn. Nói chung là vẫn cứ giữ được cái tư thế rất là ok ha. Tiếp theo về phần bàn tay thì cả hai đều có thể xoay được 360 độ nha các bạn. Tuy nhiên ở ZV-02 cái này là cái phần khớp giống như là khớp đĩa vậy đó, nên chỉ có thể xoay được thôi và không có thể lắc qua lắc lại. Tuy nhiên ở em SX01 thì vì là cơ chế khớp cầu nên có thể lắc lên lắc xuống được nha các bạn, và lắc qua lắc lại hai bên luôn. Còn một điều nữa thì ở ZV-02 cái phần ngón tay nó chỉ có hai cái phần khớp thôi. Còn ở MX-01 thì tất cả ngón tay đều có đủ 3 cái khớp và ngón cái cũng vậy luôn. Về cái phần bàn tay thì ở MX-01 mình đánh giá cao hơn nha các bạn. Về cái biên độ đá ngang thì cả hai đều có thể đá lên rất là cao luôn. Tuy nhiên ở em ZV-02 chỉ là một cái khớp bình thường thôi, nhưng mà nó rất là chắc chắn và có thể giữ được ở tất cả các vị trí. Mình để từ từ từng vị trí nó đều giữ được. Còn em X01 là cái khớp nảy nhưng mà mình thấy rất là lỏng ha. Đưa lên cao thì giữ được nhưng mà mình chạm vào thì nó sẽ tuột xuống nha các bạn. Thì cái phần này thì ZV-02 mình thấy ok hơn nha các bạn. Về cái phần biên độ đá lên phía trước thì ở ZV-02 chỉ là một cái khớp bình thường thôi. Tuy nhiên đá lên là bị vướng giáp nên cũng không được cao quá. Ở em SX01 đây là cái khớp nảy khá là chắc chắn và có thể đưa lên được rất cao. Mình có thể ăn gian mình lách cái giáp và mình đưa lên cao được hơn, nên cái biên độ nó sẽ cao hơn nha các bạn. Tuy nhiên trong quá trình trải nghiệm thì cái phần chân của em SX01 gây cho mình có sự khó chịu là cái phần đầu gối rất là lỏng, nên nó cứ lúc lắc mình rất là khó cầm. Và cái biên độ ở phía sau thì cả hai đều đưa ra sau rất là cao luôn các bạn ơi. Cơ bản về cái phần này thì mình thấy ZV-02 chắc chắn hơn SX01 rất là nhiều nha các bạn. Phần phía trong chân này thì cả hai cũng có cái khớp bình thường thôi, xoay được 360 độ, cái độ chắc chắn nó rất là tốt luôn. Tuy nhiên mình thấy ở ZV-02 thì nó nhỉnh hơn ở SX01 một chút xíu nha các bạn. Về cái phần khớp gối thì cả hai đều sử dụng cái bản lề đôi. Tuy nhiên ở em ZV-02 mình thấy rất là chắc chắn luôn các bạn. Có lẽ đây là cái phần khớp mà rất là cứng mà mình phải dùng lực rất là nhiều. Chỗ này các bạn cẩn thận nha, bể nó phải cẩn thận một chút xíu, tại vì em ZV-02 nó rất là cứng. Còn em SX01 thì mình thấy nó chỉ tương đối thôi. Tuy nhiên cái bản lề đôi ở phía trên thì mình thấy nó khá là lỏng. Các bạn đưa lên rồi các bạn thả xuống, các bạn thấy nè, nó tuột lên tuột xuống nè, nó không có giữ được nha. Nên cái phần này thì em ZV-02 mình thấy nó tốt hơn ha. Về cái phần bàn chân thì cả hai đều có thể lắc qua bên phải, lắc qua bên trái một chút xíu và lắc lên lắc xuống. Tuy nhiên ở em SX01 thì mình thấy cái biên độ nó cao hơn. Nhưng mà một phần thì do cái thiết kế của em SX01, cái cơ chế trend đó là các bạn nhìn cái gót phía sau này mình có thể bật ra mình tuột xuống. Tuy nhiên như vậy thì nó sẽ làm cái chân rất là lỏng lẻo. Còn em ZV-02 thì cái phần chân này mình thấy nó chắc chắn hơn rất là nhiều so với SX01 nha. Và một cái phần nữa thì các bạn xem nhé, ở cái phần giáp chân của ZV-02 nó rất là chắc chắn luôn, nó bám vào, nó tạo thành cái khối rất là đẹp. Còn em SX01 các bạn xem nè, nó rất là lỏng lẻo, mình cài hoài nó chỉ dính chút xíu thôi, và khi các bạn cầm trải nghiệm thì nó rớt ra luôn. Với cái tay bên phải thì các bạn chỉ cần kéo ra như thế này ha. Đó, rồi các bạn thay cái phần tay súng vào rất là nhẹ nhàng là được nha, rất là đơn giản ha các bạn ha. Tiếp theo là về cái tay bên trái thì các bạn chỉ cần kéo ra và mình thay vào thành cái tay mũi khoan thôi nha các bạn, rất là đơn giản luôn. Ở phần phụ kiện của ZV-02 thì nó cho mình thêm những cái tên lửa nhỏ như thế này để gắn vào cái dạng máy bay nha các bạn. Và mình cũng có thêm một cái trái bom như thế này ha, gắn vào cái dạng máy bay thì cái phần này mình thấy nó sát phim nha, gắn vào thì nó rất là giống phim. Ngoài ra thì đây các bạn xem nha, mình có một cái bay như thế này, bình thường nó giống như là một cái vali để em ZV-02 xách gì đó, còn khi cần sử dụng thì cái này nó sẽ tách ra được như thế này nha các bạn. Đó, nó tách ra như thế này thì bên trong này nó có hai cái phần này là cái phần hỗ trợ để đứng đó các bạn, mình sẽ gỡ ra luôn nhé. Đó, cái này mình bật vào nhau và mình để lên như thế này. Cái này nó làm cái chi tiết detail mình thấy rất là đẹp và sắc nét luôn nha các bạn. Đây các bạn xem nè, cực kỳ tốt ha. Trên đây nó có rất là nhiều cái lỗ, những cái lỗ này thì mình nghĩ là sẽ để gắn các cái vị trí nó linh hoạt hơn. Đây thì cái này nó sẽ gắn trực tiếp vào nha các bạn, mình gắn ở đâu cũng được luôn, ví dụ như mình sẽ gắn ở đây. Đó, sau đó cái phần còn lại nè mình sẽ gắn vào như thế này thì nó sẽ chắc. Và cái phần bay này mình đánh giá nó còn cao hơn cả cái bay của 3A DS nữa nha các bạn, vì có những cái chỗ này nó rất là linh hoạt nè, các bạn có thể lắp tất cả các vị trí và tạo được rất là nhiều tư thế từ cái bay này nha. Ở đây nó có cái chốt như thế này ha, bình thường như thế này thì mình sẽ không có kéo lên được, mình đẩy cái chốt như thế này là mình sẽ kéo lên được các cái nấc nè. Đó, tuy nhiên là rất là cứng nha. Đó,
thì cái này nó sẽ cao hơn thì mình sẽ bầu được cái dáng tốt hơn cho MZV nha. Thì các bạn để ý nha, ở sau lưng MZV02 nó có cái lỗ như thế này nè, ở phía trong này nè. Đó, thì cái này mình chỉ cần gắn vào. Đó, gắn chặt vào là nó sẽ dính. Vừa rồi thì mình đã review so sánh hai em SX01 và ZV02. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm vào nút đăng ký và bấm vào nút cái chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình. Và nán làm chút xíu đi ngay ở phần số in cho mình nha. Let's go!